100 khán giả ngẫu nhiên tại trường quay lần lượt điền số điện thoại và tên viết tắt của mình vào giấy chuyển phát có mã vạch. Mỗi thông tin trên giấy chuyển phát đều có 3 phiên bản giống nhau. Xin chưa thấy chương trình nào mà đạo cụ nhiều và chuyên nghiệp như vậy. Quá là bất bình thường đi. Tờ thứ nhất để khán giả đối chiếu thông tin. Tờ thứ hai để dán vào kiện hàng. Và tờ thứ ba dành cho người khiêu chiến thực hiện việc ghi nhớ. Người khiêu chiến có 2 giờ để ghi nhớ đồng thời 3 dữ kiện: mã vạch, số điện thoại và tên viết tắt. Ban giám khảo sẽ chọn ngẫu nhiên một kiện hàng bất kỳ. Từ mã vạch trên kiện hàng, người khiêu chiến sẽ phải ghi nhớ số điện thoại và dùng điện thoại của ban tổ chức gọi vào đầu số đó. Điện thoại đổ chuông 2 trên 3 lần. Thử thách thành công. Tổng cộng là 2.200 chữ số thưa quý vị. Thử thách này thực sự rất là khó, bởi vì các bạn cứ tưởng tượng là trong vòng 2 tiếng phải tập trung cao độ để nhớ chính xác chi tiết từng con số thì mới có thể vượt qua được cái thử thách này. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần điểm đánh giá độ khó của thử thách ngày hôm nay thông qua 3 vị giám khảo còn lại. Tóc Tiên, em nghĩ thế nào về tiết mục này? Đến với cái tập siêu trí tuệ lần này thì mình cũng đã chứng kiến nhiều bạn thí sinh có khả năng đáng ngạc nhiên cho tới không thể tưởng tượng nổi. Cho nên là đối với cái phần thi này của bạn Tường Vân, nhớ 2.200 con số thì không hề tầm thường luôn. Mà nó nằm ở 3 cái phân khúc khác nhau. Hoàn toàn 3 nguồn dữ liệu khác nhau thì nó cũng là một cái thử thách rất là lớn đối với bạn. Em xin được phép cho điểm là 4 điểm. Xin mời nhà báo Lại Văn Sâm. Ban nãy bạn có nói là bạn là nhất Việt Nam, là bởi vì chỉ có bạn là người Việt Nam tham gia hay là Các thành viên khác nữa ạ. bao nhiêu người? Ví dụ như em thi năm 2016 và sau đó từ năm 2016 cho đến bây giờ sẽ cộng điểm 10 hạng mục. Thì bạn là nhất. Dạ vâng ạ. Kỷ lục cho tới bây giờ chưa ai phá được. Tôi nghĩ là tôi sẽ hy vọng một lần nữa lại được khán giả ném đá mình sau khi mà xem bạn thể hiện với những cái điểm số mà tôi cho. Ba. Vì sao thưa anh? Là bởi vì có rất nhiều bạn cũng trải qua những cái thử thách trí nhớ như thế này. Và tôi nghĩ rằng những cái thử thách của các bạn ấy về độ khó thì tôi nghĩ rằng nó tương đương nhau. Ban đầu nghe thử thách thì tôi nghĩ cũng không có cái gì gọi là ghê gớm lắm. Dạ thưa anh, một kiện hàng nó tới 12 con số mã vạch, cộng thêm 10 tới 11 con số điện thoại di động. Có nghĩa là nội một kiện hàng không là nó gần 20 mấy số. Và cái chữ cái nữa thì cái khối lượng nó tăng lên nhiều lắm ạ. Nếu như hôm nay bạn mà là người đầu tiên mở hàng cho cái mùa siêu trí tuệ Việt Nam năm nay ấy, thì tôi nghĩ rằng là chắc tôi cũng cho 4. Mình cảm thấy rất là sốc ấy, mà cũng buồn nữa. Nhưng mà mình tôn trọng đánh giá của chú Sâm. Mình sẽ cố gắng để chú suy nghĩ lại cái số điểm 3 mà chú đã cho mình. Anh nghĩ là thế này, không thiệt thòi cho mình vì mình xuất hiện sâu hơn họ. Bởi vì những cái tiết mục của mình họ đã đi trước. Nhưng mà anh nghĩ là em sẽ có thể chinh phục được giám khảo khoa học. Bởi vì anh ta sẽ đánh giá dựa trên cơ sở của khoa học về cái độ khó của tiết mục này. Và em sẽ làm cho anh Sâm hối hận với số điểm anh cho em. Ok. Trong một cái khoảng thời gian nhất định thì Mai Tường Vân đã phải ghi nhớ rất là nhiều thông tin ở trên một cái bưu kiện, hơn 2.200 số cộng với cả 300 ký tự. Cái điều này cũng làm cho tôi cảm thấy lo lắng. Và mời nhà thiết kế công trí, anh nghĩ sao về độ khó của tiết mục này? Đối với tôi, khi mà biết được em có những cái thành tích trên thế giới như vậy thì tôi cho điểm 4. Tôi trông chờ rất nhiều với thí sinh bằng những cái sự khắt khe của mình. Tôi nghĩ phải cần một cái điều gì đó nó khá là thử thách hơn. Tôi ước gì hồi nãy em tới đây em giới thiệu mình là một cô bé bán nước suối hay là một cô bé đi giao hàng shipper thì hay biết mấy nha. Mình nói cái thành tích mình ra nhiều khi người ta không thấy mình ngon lành chứ. Bây giờ cho tôi hỏi em là cái phần thử thách này nó khó hơn hay dễ hơn cái mà lần trước em thi thế giới?
Trong một cái thời gian là 2 tiếng phải tập trung hoàn toàn và phải nhớ với một cái khối lượng rất là lớn thì nó rất là căng thẳng ạ. Em nghĩ là nó sẽ khó hơn. Dạ vâng. Đã từng thi giải thế giới nhưng mà cũng cách đây gần 3 năm rồi, cho nên là bây giờ mình cũng bắt đầu lại từ vạch xuất phát điểm thì mình cũng có chút áp lực. Thưa quý vị, thật sự nha mà nói, đây là một khối lượng công việc rất lớn. Bởi vì chỉ cần sai một số là nó đi nguyên một dãy luôn. Tại vì bạn phải gọi điện thoại cho cái người đứng ngay cái kiện hàng đó. Nó rất là căng thưa quý vị. Và hy vọng bạn sẽ vượt qua cái giới hạn của mình so với lần thi trước. Dạ, em Cố cảm gắng ơn. lên, tôi tin bạn. Dạ, em cảm ơn. Cố lên. Anh xin mời em về chiếc ghế khiêu chiến để nhận đề bài của mình. Xin mời. Dạ vâng ạ. Và mời em ghi nhớ. Thực ra điểm yếu của mình chính là đứng trước đám đông và sợ ánh mắt của mọi người nhìn mình. Cho nên ngồi trước hàng nghìn khán giả và trước những cặp mắt của ban giám khảo, lúc đó thì mình lại bị phân tâm tư tưởng. ...12 mã vạch và 10 số điện thoại trên 100 kiện hàng. Số lượng thông tin lên đến hơn 2.200 con số. Có vẻ đây là một thử thách không mấy dễ dàng đối với người khiêu chiến. Mai Tường Vân sẽ đối mặt với việc ghi nhớ này như thế nào? Quá trời con số luôn. Thật sự loạn quá. Nó không đơn giản một chút nào thưa quý vị. Phải tiếp xúc, phải được trực tiếp là chứng kiến những gì mà người ta thể hiện cơ thì lúc đấy hẵng đánh giá. Cùng một lúc thì mình phải sử dụng 3 phương pháp, đấy là mã hóa, tưởng tượng liên kết và cung điện ghi nhớ, thì mình mới có thể nhớ chắc chắn được là ở vị trí đấy con số là gì. Đã 1 tiếng trôi qua rồi, tôi nhìn trên cái ánh mắt cũng như cái gương mặt của Mai Tường Vân có một cái sự khó khăn nó thể hiện. Tôi nghĩ rằng đó là một thử thách thực sự khó. Càng về cuối thì khối lượng thông tin nhớ càng nhiều và thời gian càng ngắn, cho nên là mình phải tăng tốc để ghi nhớ trước 2 tiếng. Dưới cái áp lực cái thời gian ngắn và chúng ta phải ghi nhớ rất là nhiều cái dữ liệu thì chỉ cần lệch đi một cái dữ liệu thôi thì chúng ta cũng không thể hoàn thành được. Tôi thật sự rất là lo lắng và mong rằng Mai Tường Vân có thể ghi nhớ hết được tất cả những con số có thể gọi là bất bình thường. Dạ em xong rồi ạ. Với hơn 2.200 chữ số, có vẻ không làm khó được Mai Tường Vân. Bằng bản lĩnh và kinh nghiệm thi đấu quốc tế, Mai Tường Vân đang nắm lợi thế trong thử thách lần này. Chúng ta hãy cùng chờ xem. Cảm ơn em rất là nhiều. Và bây giờ, thưa quý vị, 3 vị giám khảo, mỗi vị sẽ chọn cho tôi một chiếc thùng. Xin mời anh Công Trí. Anh chọn bất kỳ một thùng nào. Tôi vẫn muốn cho cô bé này những cái thử thách thật sự khó thì tôi cũng phải chọn chiếc thùng mà có những cái con số, những dữ liệu tương đồng với nhau. Tôi nghĩ rằng Mai Tường Vân sẽ tốn rất nhiều thời gian để có thể trích lục lại trí nhớ của mình để hoàn thành cái thử thách này. Xin cảm ơn anh. Bưu kiện đã được chọn.
Tôi sẽ che thông tin lại. Xin camera quay cận vào bưu kiện của tôi. Thử thách đầu tiên. Bắt đầu. Mời bạn mở mắt. Khi mà nhìn cái thử thách đầu tiên thì trong đầu mình rỗng hoàn toàn luôn. Toàn bộ dữ liệu trong đầu mình lúc đấy là trống không luôn. Rất là căng thẳng, áp lực. Tôi có cảm giác rằng hình như là Mai Tường Vân đã ép mình hơi nhiều. Khi tôi thấy Mai Tường Vân phân vân chưa chắc chắn một cái điều gì đó, tự nhiên lúc đó tôi cảm thấy cũng có một chút gì đó hối hận vì mình đã đặt cái thử thách nó rất là khó như vậy. Rất nhiều con số giống nhau cho nên là càng loạn thì mình càng rất là dễ bị nhầm lẫn. Và cái việc mình ghi những con số thì nó rất là khó khăn. Quý vị, bạn đã vừa viết được số điện thoại di động lên trên bảng và hiện nay bạn đang gọi cho chủ nhân của bưu kiện đó, không biết là có đúng hay không. Khi mà mình bấm điện thoại thì mình rất là hoang mang. Chủ nhân của cái thùng này đang ngồi ở đâu? Bạn giơ tay lên xem. Tất cả ban cố vấn chúng tôi là thoát tim rồi, giống như là tim không đập nữa rồi. Khi mà tôi thấy Mai Tường Vân gọi rất nhiều lần và không tìm thấy được chủ nhân của cái kiện hàng thì tôi nghĩ rằng có thể là do bị nhiễu một số thông tin gì đó. Lúc đó chị trong đầu là ôi, cầu xin van xin là Vân ơi nhớ đi, nhớ đi, nhớ đi. Tôi xin có ý kiến là nếu mà càng để lâu thì có thể là cái vết nhớ của Vân sẽ bị càng mờ đi cho các cái dữ kiện khác. Và em còn 2 cơ hội nữa để thử nếu cái dữ kiện đầu tiên em chưa chắc chắn. Em có muốn đổi bưu kiện khác không ạ? Dạ vâng. Chỉ có được 2 trên 3 thôi. Mà cái đầu tiên nó fail là bạn chỉ còn đúng 2 lần thôi để mà nhớ. Từ cái việc tự tin mình hoàn thành hết các thử thách, nhưng mà ngay cái thử thách đầu tiên thì mình bị fail thì thật sự thấy mất tự tin hoàn toàn luôn. Và mình rất là lo sợ phải đối diện như thế nào với 2 thử thách còn lại. Thời gian rất ngắn trong khi số lượng thông tin phải ghi nhớ quá lớn, dường như đã khiến Mai Tường Vân rất căng thẳng. Chỉ còn 2 cơ hội cuối cùng, Mai Tường Vân sẽ lấy lại tinh thần và sự tự tin của mình để vượt qua thử thách này hay không? Như vậy chúng ta qua lần thử thách thứ 2, thưa quý vị. Xin mời anh Sâm. Tôi thì chắc chắn là may rồi. ...12 chữ số cộng với số điện thoại ở dưới và bạn ấy phải gọi chủ nhân đến để nhận cái kiện hàng đấy thì thật là kinh khủng. Áp lực ở thử thách đầu tiên là 100%, nhưng mà áp lực ở thử thách lần thứ 2 và lần thứ 3 là 200%, bởi vì thật sự là mình chỉ còn có đúng 2 cơ hội nữa thôi. Vâng, thưa quý vị, bưu kiện thứ 2, mời quý vị xem qua.
Mời bạn. Bắt đầu. Mặc dù rất là áp lực nhưng mà khi nhìn thấy mã vạch thì số điện thoại hiện ngay ra trong đầu mình và mình nghĩ đấy là đáp án chính xác. Khi mà hiện lên cái mã vạch trên màn hình thì Mai Tường Vân lục trong trí nhớ của mình và bấm ngay số điện thoại để gọi. Tôi thấy Mai Tường Vân không có nhục chí. Cho hỏi chủ nhân của bưu kiện này ở đâu? Thực sự là mình chỉ mong là nghe được một cái tiếng chuông điện thoại quen thuộc vang lên. Thất bại ở lần thử thách đầu tiên chắc chắn sẽ tạo ra áp lực rất lớn cho Mai Tường Vân. Vậy ở thử thách lần thứ hai thì Mai Tường Vân có truy xuất chính xác số điện thoại của chủ nhân bưu kiện này hay không? Chúng ta hãy cùng chờ xem. Cho hỏi chủ nhân của bưu kiện này ở đâu? Thành công! Thưa quý vị, thành công! May quá, thành công rồi mọi người. Tuyệt vời! Bạn có thể lên đây để chúng ta đối chiếu lại thông tin của nhau. Mời quý vị cùng theo dõi trên màn hình. Hoàn toàn chính xác. Thực ra thì tôi có một ý kiến là đáng lẽ mình phải làm kỹ hơn, là trước khi mà mở cái đấy ra bạn sẽ đọc cái số điện thoại. Bởi vì khán giả truyền hình có thể sẽ đặt ra câu hỏi là có phải bạn gọi từ cái máy kia đến đây hay không? Hay là một khán giả nào đấy ở đây gọi cho bạn này? Hoàn toàn có thể là trick. Dạ vâng. Bạn đừng xóa cái số ở trên bảng để bạn show ra thì nó sẽ rất là trùng hợp. Tôi nghĩ là nó thuyết phục hơn rất nhiều. Hoàn toàn đồng ý với ý kiến của anh Song. Và lần này là lần cuối và cũng sẽ là lần thuyết phục nhất. Mời Tóc Tiên. Theo Tiên đánh giá, nếu mà xét về khả năng trí nhớ ngắn hạn thì có lẽ là phần thi của Mai Tường Vân là một trong những phần thi khó nhất. Thưa quý vị, và đây là chiếc bưu kiện cuối cùng. Mời bạn. Ở thử thách thứ 3 thì tôi hoàn toàn tự tin rồi, thì khi mà nhìn mã vạch thì mình cũng ghi ngay được đáp án và nó rất là dễ dàng đối với mình. Ba giây. Kinh khủng khiếp. Trời ơi trời, bạn không mất tới 3 giây. Chứng tỏ là nhà thiết kế Nguyễn Công Trí khó quá. Cuộc thi mà phải tìm ra được những cái nhân tài gọi là siêu trí tuệ của Việt Nam đâu thể mà dễ dàng như vậy được.
chủ nhân của chiếc hộp cuối cùng đang ở đâu? Khi mà tiếng chuông đã vang lên rồi nhưng mà mình không nhìn thấy khán giả nào đứng lên thì lúc đấy cũng có chút bối rối. Thành công, thưa quý vị. Bạn nhìn đấy và bạn bấm điện thoại gọi ngay đúng chủ nhân của cái kiện hàng đấy. 3 giây, thật là kinh khủng. Vân chắc chắn sẽ là một đối thủ cực kỳ nặng ký của siêu trí tuệ Việt Nam. Mời bạn lên đây. Mời bạn để tờ giấy song song để đối chiếu. Thông tin hoàn toàn chính xác. Bạn đọc to số điện thoại của mình. 0987 82 9734. Yes. Và đây là đáp án bạn đã ghi trước khi bạn bấm điện thoại. Siêu đẳng. Thưa quý vị, thử thách thành công. Bạn hiểu là giống như trong một cái dây chuyền sản phẩm đi thì có một cái nó bị lỗi, nhưng mà rất may ở chỗ là Vân chỉ lỗi đúng cái đó thôi, nó không hề ảnh hưởng tới đường dây hành trình của cái dữ kiện xung quanh. Nước tăng lực cam bát hương vị cherry mới luôn bên cạnh thành công của bạn. Làm với em với anh Trí có một cái duyên nợ gì đó. Người ấy là ai? Hồi nãy em nói ảnh là ai mà anh làm khó em dữ vậy? Tại sao cái con số đầu em phải nghĩ rất là lâu, trong khi hai cái người còn lại em chưa mất tới khoảng 3 giây nữa là em đã điền vào được rồi. Cái điều gì xảy ra trong cái đoạn hồi nãy? Cho đến bây giờ em vẫn không hiểu tại sao. Chết rồi, cô em yêu anh Trí thật rồi em ạ. Chết rồi. Nhưng mà rõ ràng là hai cái lần sau là rõ ràng là cái thái độ mà mình muốn nhìn thấy và mình chờ đợi nhìn thấy ở Tức là bạn tức Tường Vân. khắc luôn đúng không? Tức là Tức ngay khắc lập tức luôn. Ở một nhà vô địch về trí nhớ tại Việt Nam, rõ ràng bạn mang đúng cái phong độ của mình. Đúng rồi. Thưa quý vị, tất cả mọi người trên trái đất này đều trở nên ngu si khi tình yêu can thiệp vào mình. Và chỉ có tình yêu làm cho con người dại khờ ngay đúng cái khoảnh khắc đó, thưa quý vị. Bạn ơi, Chết thật. bạn có cảm thấy bực mình khi mà chính cái thùng tôi chọn lại làm bạn không đoán ra được con số? Dạ không, em không bực mình đâu ạ. Em chỉ cảm thấy rất là nói chung là cũng không hiểu bản thân. anh muốn một lần nữa tâm phụt khẩu phụt, anh Trí chọn lại một cái thùng rồi em phải giải được cái thùng đó thì thôi. Chúng ta phải giải được cái mối lương duyên này. Tình duyên phải có cái kết thúc tốt đẹp. Mời anh. One more time, give me baby one more time. Mình nghĩ là đã hoàn thành xong 3 thử thách rồi, nhưng mà khi mà anh Công Trí đưa ra thử thách thứ 4 thì mình cũng khá là bất ngờ. Lần đầu có thể do em, nhưng lần này vẫn không được là do ông Trí. Anh Trí. Tôi không biết với thử thách đầu tiên có phải do tôi cố tình để chọn cái thùng hàng với những con số như vậy để làm khó Mai Tường Vân hay không. Tuy nhiên với thử thách lần 2 này, tôi vẫn giữ cái lập trường của mình. Tôi vẫn phải cho cái thử thách này độ khó đối với Mai Tường Vân cao hơn cái sức tưởng tượng của ban giám khảo. Và xin hiển thị lên màn hình. Và bây giờ mời em nhìn thông tin cuối cùng. Khi mà phải đứng giữa sân khấu thì mình cảm thấy rất là run, và lúc bấm điện thoại thì có quýnh tay ấy ạ. Rất là nhanh, không thể nào tin được. Đúng không? Lên đây em, lên đây em. Em lên đây tôi chưa tin. Em đưa đồ cho cô kiểm tra, tôi đối chiếu. Trời ơi, ngay
ngay tức khắc liền. Em đưa tờ giấy đó sát vào cái thùng này để tôi xem thông tin có như nhau hay không. Hoàn toàn chính xác thưa quý vị. Siêu trí tuệ Việt Nam Tường Vân. Và đây là điểm số mà giám khảo cuối cùng sẽ dành cho phần thi của bạn. Điểm thưa quý vị. Đây là thành viên mới của biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam thưa quý vị, Tường Vân. Năng lực của cô ấy sẽ xứng đáng trở thành tuyển thủ đáng gờm ở trong biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam. Xin mời nhà thiết kế công ty sẽ dành tặng cho bạn huy chương danh dự của chương trình siêu trí tuệ Việt Nam. Cảm ơn anh. Tôi đang ngồi vị trí của ghế giám khảo mà tôi hồi hộp như thí sinh vậy đó. Sao vậy? Lúc đầu tôi nghĩ nhiều khi mình đi thi giống như có một cái gì đó thúc đẩy mình đi thôi, chứ mình cũng không biết lý do vì sao mình đi nữa. Cũng giống như những lần mà tôi làm những cái chương trình lớn, có một điều gì đó thúc đẩy tôi phải làm, chứ tôi không biết mục đích và lý do gì cả. Nhưng mà qua cái cuộc thi này và qua cái khó khăn chút xíu lúc đầu mà tôi đã gây áp lực cho em, tôi hy vọng rằng em sẽ vững vàng hơn và sẽ là một thành viên của biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam. Yes. Em cảm Sẽ ơn không anh quá ạ. đáng đâu nếu mà một cái người nào đó lỡ thương mình mà mình có thể ôm người ta một cái để tạo niềm tin thưa anh. Cái gì nó cũng vậy. Dạ bắt tay được rồi ạ. Nó có những ký ức mà mình nên trao cho nhau thay vì giữ những ký ức Cảm ơn, xấu. em cảm ơn anh ạ. Đó, Cảm ơn anh Tuấn Thành. dạ, ok. Cảm ơn em và mời em tiến về nơi em thuộc về. Xin mời. Tôi bây giờ đây kiên cường khi tôi là chính mình, người người sẽ yêu mình. Tôi như thật phi thường, tôi như một có hương dương khi ánh sáng chiếu vào rạng ngời như ánh sáng. Xin mời đặt vào tay nồng nhiệt cho thành viên mới của siêu trí tuệ Việt Nam, Tường Vân.